Chào mọi người, mình là Liêm ở LX Realty đây. Hôm nay mình lại có dịp đi nghía một căn nhà ở thành phố Plano, zip code là 75075, cho nên mình dắt mọi người đi coi chung với mình nha. Hiện tại ở đây mình đang đứng ở địa chỉ nhà là 3613 đường Bonnybrook Drive ở Plano, zip code 75075. Ở đây các bạn coi từ phía ngoài khi mà mình đi tới cái khu này là mình đã thích rồi. Các bạn nhìn nè, đó cái đường đi bộ phía trước nhà rất là thẳng. Các bạn thấy là cái phần đường đi vô nhà là chủ nhà họ đã đổ cái xi măng mới rồi, cho nên nhìn ở đây nó khác màu với lại cái walkway ở chỗ này. Các bạn thấy là đường ở đây nè, rất là rộng rãi. Dọc xuống dưới đây là các bạn thấy cái đường đi bộ nó thẳng tưng luôn. Và những cái nhà xung quanh ở đây, các bạn thấy nhà nào cũng bự. Khu này á, thì đã cũ rồi. Những cái nhà ở đây là xây năm 1970 mấy. Nhưng mà nhà nào mình thấy cũng tươm tất hết. Các bạn thấy là cỏ người ta cắt rất là kỹ. Đây. Ngay cái bên mé bên đây, cái bãi đất trống chỗ này, xích bên đây á, là các bạn có cái trường High School John Paul, là một cái trường trung học phổ thông ở Plano này. Nó cũng khá là ổn, cho nên là rất là nhiều người Việt Nam mình sau này á thích đi lên chỗ khu vực này ở. Mình quay xung quanh cho các bạn coi thử cái khu ở đây. Rất là ít xe đậu trên đường. Nhà ở đây á, mặc dù là cũ rồi nhưng mà căn nào mình thấy cũng to hết và rất là tươm tất. Do là cái khu vực nó cũ đó nên các bạn thấy là nhà nè, cây nào cũng bự hết nè. Trước nhà này có hai cái cây rất là to. Cái này là một cái cây mà nó chia ra làm hai nhánh bự. Và bên kia là thêm một cái cây lớn nữa. Cỏ ở đây họ cắt rất là kỹ. Bây giờ trước khi mình đi vô trong nhà thì mình sẽ đi coi một vòng phía ngoài để mà mình check thử cái phần móng nhà coi nó như thế nào. Sẵn tiện mình coi cái phần ngoại thất của nhà ra sao. Nhà này là xây năm 1975. Ở đây có một cái đường nứt nè. Cái này là cái corner pop mình hay nói với các bạn đó. Cái này nó không có ảnh hưởng gì đến cái móng nhà hết. Cái này rất là thường thấy ở những cái nhà ở Texas ở đây. Mình nghĩ là ở những chỗ khác cũng vậy. Tại vì khi mà mình đi qua bên những bang khác mình đi chơi mình cũng có để ý. Thì mình thấy vấn đề này rất là thường xảy ra. Gạch nhà này thì không cũ lắm. Nhìn cái màu từ xa cho mình cảm giác là nó hơi cũ. Tại vì cái màu gạch nó hơi vàng. Nhưng mà đi lại gần thì mình thấy là gạch ở đây nó không có bị những cái vết nứt nhỏ, nhỏ nhỏ, nó chỉ có hơi bo tròn cái góc ở đây do thời tiết lâu ngày thôi, nhưng mà nó không có bị nứt nhỏ, nhỏ nhỏ, cho nên là nhìn nó vẫn còn khá là mới, chỉ có cái màu nên làm cho mình cảm giác là nó hơi cũ. Landscape ở đây họ làm rất là kỹ nè, họ rải sỏi xung quanh, họ trồng những cái cây này là những cái cây mà ít phải tưới nước, những cái cây native của Texas, những cây bản xứ, cho nên rất là ít phải chăm sóc. Đây có một cái cây phong rất là đẹp. Mình rất là thích những cái nhà nào mà có cây phong phía trước. Mình hay nói giỡn với lại bạn mình đó là nhà nào mà trồng cây phong phía trước là thường là nhà giàu không. Tại vì mình đi những cái khu nhà mình thấy nhà nào mà có cây phong phía trước á, là toàn mấy khu nhà giàu không. Cửa sổ này thì mình nghĩ là họ có upgrade cái mới rồi, nhưng mà cũng một thời gian rồi chứ không phải mới gần đây. Tại vì cái cửa sổ này là cái cửa sổ vinyl, không phải là cái loại cửa sổ mà của từ thời năm 70 mấy. Cho nên mình thấy là cái cửa sổ nhà này họ upgrade cái phần này cũng tốt, sẽ tiết kiệm điện và tiết kiệm được gas cho mùa hè với mùa đông. Ở đây có nguyên một cái cây crepe myrtle quá trời bự luôn nè. Ở đây thì hơi khó nhìn thấy, nhưng mà ở trên đây các bạn thấy là nhà họ có làm máng xối xung quanh. Và trên máng xối họ có cái lip gore. Các bạn thấy là trên đây là họ có một cái lưới để mà chặn. Tại ở đây á, cây cối lớn hơi nhiều, cho nên là họ có cái lưới đó để chặn không có cho lá cây với lại những cái cành, những cái đồ rác lớn á, nó rớt vô trong cái máng xối. Tới lúc mà mình dọn dẹp cái máng xối nó sẽ đỡ hơn. Vòng qua bên hông ở đây á là mình thấy là cái hàng rào của nhà này rất là đẹp. Hàng rào cao 8 feet lận. Và cái gỗ của nó nhìn còn rất là mới. Ở đây là họ khóa ở trong rồi, cho nên mình không có đi vòng vô đường đó được. Mình sẽ đi vòng phía ngoài hàng rào. Ở đây thì cũng không có đường đi. Hàng rào ở đây đi thẳng đúng dưới đó và nối với cái hàng rào của bên nhà hàng xóm. Cho nên bây giờ mình sẽ đi vô trong. Một chút xíu nữa mình sẽ đi ra phía sau nhà bằng cái cửa sau. Trước khi đi vô nhà đó thì mình có muốn cho các bạn coi ở cái chỗ này một tí. Mình nghĩ là nhà này không có vấn đề về móng đâu. Các bạn thấy mỗi lần mà mình đi coi mình hay để ý cái phần trim gỗ ở trên đây. Đây, cái trim gỗ phía trên nhà nó rất là sát với lại cái tường. Bên đây cũng vậy. Phía trước đây mình nghĩ không có vấn đề về móng rồi nè. Cái cửa ở đây là họ cũng upgrade cái loại cửa mới.
Họ upgrade nguyên cả cái khung luôn, chứ không phải là chỉ có thay cái cửa không, mà cả cái khung họ cũng làm mới nữa. Cửa nhìn rất là đẹp. Ở ngoài đang nóng cả 100 độ, đi vô trong nhà rất là mát. Cửa sập vô rất là nhẹ nè. Ở đây nè, điều đầu tiên mình chú ý như mọi lần nè, là cái gap, cái khe hở giữa cửa với cái khung. Thì mình thấy nó vẫn thẳng bình thường, không có bị hở, không có đều. Bên trái của mình nghĩ đây là không gian phòng khách và cũng là không gian phòng ăn dành cho khách. Tại vì họ có cái đèn chùm ở ngay kia, cho nên là mình có thể đặt cái bàn ăn cho khách ở đây. Và mình có thể tận dụng cái không gian còn lại để mà làm một cái gian phòng khách thứ hai. Hoặc nếu không thì mình có thể sử dụng hết cái không gian này làm phòng ăn cho khách. Nhưng mà mình thấy là nó hơi to nếu mà mình chỉ sử dụng để mà làm phòng ăn cho khách không. Do là nhà này xây năm 1975 cho nên là cái trần ở đây nó hơi thấp. Cái trần chỗ này mình nghĩ là chỉ có 8 feet thôi. Nhưng mà cái không gian thoáng rộng nên là nhìn nó cũng đỡ ngộp. Nó không được cao như những cái nhà đời sau này. Nếu mà nhà này trần cao khoảng chừng 9-10 feet thì nó sẽ hay hơn. Nhưng mà nhà này trần chỉ có cao 8 feet thôi. Do những cái đời nhà năm đó, cái chiều cao của cái ceiling nó chỉ có tới đây thôi. 1, 2, 4 cái cửa sổ. Cái cửa sổ này mình nghĩ nếu mà kéo cái màn ra ánh sáng tự nhiên vô nó cũng khá. Nhưng mà là do ở đây họ làm cái cửa sổ rồi họ có để cái sunscreen ở ngoài nữa. Và đồng thời phía trước có 2 cái cây lớn cho nên là nó cản ánh sáng nhiều. Nên mình nhìn trên video mình thấy nó hơi tối. Nhưng mà thực tế nếu mà nhà này mình mở màn ra hết thì nó cũng sẽ ok. Với lại một phần là các bạn thấy nhà Mỹ họ hay thích sử dụng đèn vàng cho nên là làm cho nhà nó tối hơn so với cái thực tế của nó. Nhà này mình thấy là họ cũng upgrade khá là nhiều đó. Phía trên trần nè, các bạn thấy là họ có làm cái crown molding. Đó, đi dọc hết nhà. Mà cái crown molding này mình thấy họ làm cũng đẹp nè. Không có bị hở, không có bị nứt gì hết. Ở đây họ làm một cái phần cabinet và cái countertop. Chứng tỏ là chỗ này họ có thể làm một cái dàn buffet để mà đãi khách khi mà mình đặt cái bàn ăn cho khách ở đây. Thì đây là cái dàn buffet của mình. Những cái tay nắm của cabinet này họ làm cũng rất là đẹp. Và ở đây là sàn gỗ. Sàn gỗ này là sàn gỗ thật. Một số chỗ mình đi nó hơi kêu, tức nghĩa là nó không có sát ở dưới sàn, nhưng mà đây là cái sàn gỗ thật. Và nhìn cái sàn gỗ nó cũng còn khá là mới. Cái người lót cái gỗ này mình thấy tay nghề cũng rất là khá. Các bạn thấy nè, ở cái phần cửa đi vô thì họ lót cái viền gỗ xung quanh để mà phân biệt tách cái không gian chỗ này so với những cái không gian chỗ khác. Họ làm cái phần gỗ ở đây xéo nè. Còn qua bên đây thì họ làm cái gỗ dọc xuống dưới đây. Ở đây cũng vậy. Qua đây là gian phòng khách nè. Vẫn là cái loại gỗ đó, nhưng mà họ lót ngang. Cái phần chỗ này là cái chỗ đi ra vô hơi nhiều, cho nên có một số chỗ là cái gỗ nó hơi bị lõm như vậy. Thì có thể là do cái đường đi ra đi vô rồi người ta có hồ bơi phía sau đó. Nước chỗ này nó nhiều, nó ẩm, cho nên là cái gỗ nó hơi bị lõm, nhưng mà mình thấy cũng không đến nỗi. Gỗ là gỗ thật cho nên là nó vẫn không có bị giống như những cái gỗ laminate, vẫn xài được bình thường. Ở đây khung cửa chỗ này họ cũng thay. Mình nghĩ là thay cùng lúc với lại cái cửa phía trước đó. Trước khi mình đi lên trên lầu mình coi cái phòng trên lầu thì mình sẽ đi ở dưới đây hết đã. Thì quay lại chỗ phòng khách. Ở đây các bạn thấy là phòng khách, không gian cũng rất là thoáng. Nhưng mà có điều là ở đây không có cửa sổ. Xung quanh phòng khách này không hề có cửa sổ. Chỉ có duy nhất là một cái cửa ở đây thông ra phía sau, cái sân sau thôi. Chỗ này nó không hề có ánh sáng tự nhiên. Cho nên để bù đắp cho cái vấn đề đó, ở đây chủ nhà họ có làm một cái skylight rất là lớn để mà lấy ánh sáng tự nhiên trên trần xuống. Và họ cũng rất là kỹ. Nếu các bạn để ý thấy
Là thông thường á, Skyline rất là tốn điện và tốn gas cho cái mùa đông với mùa hè, tại vì cái nhiệt ở ngoài á nó sẽ đi vô. Đây nếu mà mùa hè đó là cái hơi nóng ngoài nó sẽ đi vô nhiều, và nếu mà là mùa đông á, thì hơi lạnh nó sẽ vô nhiều. Cho nên là ở đây nè, các bạn thấy họ có làm thêm một cái màn che để nếu mà các bạn không có cần phải lấy ánh sáng tự nhiên ở ngoài mà các bạn muốn tiết kiệm tiền bill điện nước, thì các bạn có thể đóng cái skyline này lại để nó cách nhiệt tốt hơn. Phòng khách họ có một cái fireplace, thì fireplace chỗ này họ cũng đã thay cái phần gạch rồi, tại vì những cái nhà năm 1975 thì thường đa số họ không có lót gạch kiểu này. Cái fireplace ở trong đó họ cũng thay cái loại mà gas lock rồi. Ở đây nè, đây là cái khóa gas, tại sao mình biết nè. Và những cái gỗ ở trong đó là gỗ giả, khi mà các bạn mở cái gas lên á, nó cháy lên. Ở đây nó hơi chói, mình mở ra cho các bạn coi thử. Khi mà các bạn mở gas lên á, nó cháy lên thì cái này nhìn giống như là gỗ thiệt, nó sẽ có những cái, nó sẽ đỏ ở những cái đầu gỗ ở đây, nên là nhìn tưởng tượng giống như là cái than gỗ thiệt, nhưng mà thực tế cái này là cái đá thôi. Phần ốp của cái fireplace họ cũng làm lại cái gỗ đời mới, nên nhìn là nó khá hiện đại, nó cũng hợp với lại cái tông gỗ ở dưới sàn. Và họ treo cái tivi ở trên trần. Mình rất là thích cái setup này. Thông qua bên đây đó là không gian của phòng bếp. Theo mình nghĩ là không gian bếp của nhà này hơi nhỏ so với cái diện tích của nhà. Diện tích của nhà này là đến 3.050 square feet lận. Nhưng mà cái bếp ở đây á, thì nó hơi nhỏ. Đây là cái dạng bếp gallery. Các bạn thấy là bếp nó hai bên, nó thẳng một đường vậy. Nó chỉ có gói gọn trong cái khu vực chỗ này thôi. Trên trần các bạn nhìn xuống nè. Ở đây á, là không gian phòng ăn dành cho gia đình. Và nó rất là nhỏ so với cái diện tích nhà như thế này. Những cái không gian khác còn lại của nhà này á, không gian sinh hoạt chung á, ví dụ như là cái phòng ăn dành cho khách phía trước và cái phòng khách chỗ này, nó rất là rộng, rất là thoáng, nhưng mà chỉ có riêng là cái không gian bếp ở đây là nó rất là nhỏ so với lại cái nhà này. Cho nên mình nghĩ căn nhà này, cái bếp sẽ là một cái điểm trừ rất là lớn cho những cái người mà ưa thích nội trợ. Ví dụ như những cái cặp vợ chồng mà họ đi mua nhà, thường là họ thường sẽ nhìn vô cái phần phòng tắm của phòng ngủ chính trước, và cái thứ hai là cái bếp. Nhưng mà cái bếp này là một cái điểm trừ rất là lớn. Mặc dù như các bạn thấy ở đây bếp họ sử dụng cái phần cabinet rất là mới. Cái này là họ thay lại rồi, họ remodel, họ thay lại cái cabinet hoàn toàn mới luôn. Và nhìn á, họ thay cũng loại là chất lượng tốt. Các bạn thấy cái mép viền giữa cái cabinet với lại cái trần ở trên họ hoàn toàn không có vết nứt. Đó. Máy rửa chén ở đây họ xài loại LG, và mình thấy là cũng là loại tốt. Còn rất là mới, nhìn giống như là rất là ít sử dụng. Sink cũng còn mới. Ở đây thì có một cái cửa sổ nhỏ để nhìn ra phía ngoài lấy ánh sáng tự nhiên vô. Ở đây cũng có một cái cửa đôi, nhưng mà các bạn thấy là ở đây họ đóng cái màn lại hết nè. Cái màn rập họ đóng lại hết, cho nên là nhìn ánh sáng tự nhiên ở ngoài nó không có vô nhiều. Mình kéo ra thử và nó sẽ khác liền. Cái cửa này rất là hay, cái màn nó nằm ở phía trong cái kiến, cho nên các bạn sử dụng cái này. Cái chỗ này á, là để kéo cái màn lên xuống. Đây mình kéo xuống thì cái màn nó sẽ chạy lên. Đó. Thì các bạn thấy nếu mà mở màn ra thì ở đây không, ánh sáng tự nhiên nó vô cũng khá là nhiều. Tương tự bên đây cũng vậy. Đó, các bạn thấy là nó khác liền. Phần bếp bên đây cũng vậy. Họ sử dụng cái bếp thông với cái lò nướng cũng là loại tốt. Và mình nhìn thấy hình như là họ rất là ít dùng. Cho nên là cái mặt này là bếp điện nè, mà hoàn toàn không có một cái vết trầy nào hết. Microwave cũng vậy. Ồ.
Chỗ này họ làm microwave là có cái quạt hút lên trên luôn, và họ có làm cái đường ống thông ra ngoài, chứ không phải là cái dạng mà hút xong nó chỉ lọc dầu thôi rồi nó thảy không khí lại vô trong nhà. Cái này là họ có cái ống thông hơi ra ngoài luôn. Vòng lại qua mé bên đây thì mình nghĩ ở dưới đó là gara nè. Bên đây là một cái không gian phòng khác để mình vô xem thử. Họ có gắn một cái đồ gắn tivi lên tường, một cái mount tivi lên tường. Không gian ở đây bị chiếm mất một cái phần. Đây là cái cầu thang để mà đi lên lầu nè, cho nên là cái cầu thang đó nó chiếm mất một cái không gian của cái trần trong phòng này rồi. Phòng này có cái closet, vậy thì phòng này có thể được tính là một cái phòng ngủ khác. Ở đây thì cái sàn đó họ làm không có giống những cái chỗ còn lại. Sàn ở đây là cái loại gạch mà giả gỗ, họ lót cũng khá là đẹp, nhưng mà nhìn nó không có giống những cái chỗ khác. Đồng thời là cái gạch ở đây nó hơi tối, và cái sơn của cái tường phòng này nó cũng là màu xanh đậm như vậy, cho nên là cái phòng này khi mà mình chưa có bật đèn lên nó rất là tối. Mặc dù là ở đây có một cái cửa đôi thông ra cửa sau, các bạn thấy nè. Hồ bơi đằng sau nhà này rất là đẹp. Chút xíu nữa mình sẽ ra đằng sau hồ bơi mình coi thử. Vòng lại bên đây, nếu vậy hướng này là đường ra gara thì đa số là phòng này là phòng giặt đồ. Phòng này là cái cái này rất là lạ nè. Một trong những cái mà đầu tiên hồi xưa giờ mình đi coi nhà, mình coi rất là nhiều nhà mình mới thấy lần đầu là cái chỗ này là phòng giặt đồ, nhưng mà họ tận dụng chỗ này luôn làm một cái half bath, là một cái phòng vệ sinh để mà dành cho khách. Ở đây có cái bồn rửa mặt luôn, và có luôn cả cái bồn cầu. Cái setup này rất là lạ luôn, hồi xưa giờ đó giờ mình chưa bao giờ thấy. Đây là cái nhà đầu tiên mình thấy nè, rất là lạ. Ở đây thì có cửa sổ ở ngoài, cho nên là ánh sáng tự nhiên vô khá là nhiều. Họ dán cái giấy dán kính này nè, nhìn cũng khá là hay. Để mình đi ra gara coi thử luôn. Ngay cả cửa chỗ gara các bạn thấy là họ cũng thay cái loại cửa mới hết rồi, và cái cửa này cũng tương tự đó. Các bạn gạt ngang thì là cái màn nó sẽ đóng lại. Gara này là chỉ có 2 xe thôi, nhưng mà nhìn nó hơi chật hơn là những cái gara bình thường một tí. Lý ra là nó không có chật đâu, nhưng mà tại vì á hai bên á các bạn thấy là cửa này là cửa gara đôi, hai bên nó có dư ra thêm, mình nghĩ là ở đây khoảng 1 mét, và bên kia được khoảng chừng 30 cm nữa. Là hai bên nó cũng dư ra thêm một tí, nhưng mà có điều á là các bạn thấy chỗ này nè, chủ nhà họ làm, họ đóng cái cabinet nè, một dãy cabinet từ đây dọc xuống dưới đây hết, cho nên nó ăn mất cái tường ở bên đó. Ở đây họ cũng làm một cái cabinet lên, và bên đây tương tự, bên đây cũng vậy. Mình nghĩ là hồi đó họ sử dụng cái gara này làm cái workshop của họ đó, cho nên là họ có đồ chỗ để mà máng thu nè, rồi bên đây có rất là nhiều cabinet, rồi họ để thêm một cái tủ lạnh, mà cái tủ lạnh này là cũng dạng tốt nha, chứ không phải là tủ lạnh dạng thường đâu. Họ để một cái tủ lạnh sát ở cái cửa gara chỗ này. Đồng thời là chỗ cái sàn đó họ cũng đổ epoxy. Cái epoxy này mình thấy cũng chất lượng cũng khá là tốt, mặc dù là chỗ này nè, ở dọc ở đây có một số chỗ là nó hơi bị tróc lên rồi. Đây, ở đây là chỗ bị tróc lên rồi nè, do sử dụng lâu ngày đó, hoặc là do dầu nhớt gì đó. Nhưng mà nhìn cái sàn epoxy họ đổ cũng khá là tốt. Thêm cái nữa là cái cửa gara này là cửa cách nhiệt, họ có những cái panel cách nhiệt ở đây chứ không phải là loại cửa thường. Và mình nhìn thấy ở trên đây đó là hai cái lò xo bên đây. Cái lò xo bên đây nhìn còn khá là mới, lò xo bên đây mình nghĩ là họ cũng mới vừa thay hai cái lò xo này. Gara này chạy bằng beo cho nên là nó sẽ êm hơn những cái loại chạy bằng xích đó. Các bạn thấy không, gara chạy bằng beo nó chỉ có kêu cái tiếng của cái máy kéo ra thôi, chứ nó không có cái tiếng ồn của xích. Ở dưới đây mình thấy là chỗ này hồi xưa nhà này họ có sửa móng rồi nè.
Nhưng mà nãy giờ mình đi trong nhà thì mình không thấy bị nứt trong nhà. Có thể là do nhà này họ mới remodel lại, họ làm lại cái tường hết á. Cho nên là họ che hết những cái vết nứt cũ rồi. Mà ở đây là các bạn thấy là có một cái dấu đào ra. Cái xi măng ở đây nó hơi khác. Họ làm cái đường driveway đi vô cũng là cái driveway mà tốn tiền hơn là những cái nhà bình thường. Ví dụ như những cái nhà bình thường các bạn thấy bên kia là cái driveway bình thường họ chỉ đổ xi măng thôi, xi măng trơn bình thường thôi. Còn đây là họ đổ cái xi măng mà sỏi, thường là làm cái dạng xi măng mà có sỏi ở trên như vậy á là sẽ mắc tiền hơn. Mình đang coi thử coi là cái phần gạch ở trên lầu trên đó nó có bị nứt gì hay không. Tại vì thường những cái nhà mà có tầng 2 ở trên như vậy thường nó rất là hay dễ bị nứt ở phía trên, nhưng mà ở đây thì mình không thấy, hiện tại thì mình không thấy. Phần hàng rào của nhà này làm rất là đẹp nè, các bạn thấy không? Hàng rào gỗ còn rất là mới, thẳng thớm, mà cái gỗ có vẻ cũng còn tốt, cao tới 8 feet luôn. Ở bên đây có một cái không gian nữa, cái sân họ rào hàng rào mé bên góc bên đây của nhà nữa. Để mình vô coi thử. Còn ở đây họ khóa lại rồi. Vậy là muốn vô cái chỗ đó là phải đi thông qua chỗ phòng ăn dành cho gia đình. Thì mình đi qua bên chỗ cái sân bên đây trước, trước khi mình ra cái sân có hồ bơi. Cái khung cửa này họ cũng thay là cái khung loại mới, cửa rất là tốt. Wow, bên đây họ làm cái hàng rào bọc hết cái phần bên đây lại. Tại nhà này là nằm ngay chỗ cái corner lot. Bên đây là cái đường chạy xe, nhưng mà cái đường này là đường phía trong cho nên cũng ít xe chạy lắm, khá là yên tĩnh. Đứng đây hầu như là không có nghe tiếng xe. Qua bên hông nhà thì các bạn thấy họ rào chỗ này lại, họ làm luôn thành cái sân phía trong của họ để có thêm nhiều cái sự riêng tư. Cỏ ở đây họ chăm sóc cũng khá kỹ. Nãy giờ mình để ý thấy á, khi mà mình coi cái listing này trên mạng mình cũng đã hơi thắc mắc, tại vì cái nhà này phía trước nhìn vô thì là như nhà một tầng. Rất là thường thấy của những cái năm 75 ở khu vực này. Nhưng mà có điều là nhà này khi mà mình coi kỹ cái listing thì mình thấy là nó có thêm một cái phòng game room ở trên lầu. Mình thắc mắc là mình nghĩ có thể là họ xây thêm vô. Cho nên là bây giờ mình đi ra đây mình coi á, thì sau khi mà mình đi một vòng nhà mình tới đây thì mình thấy là đúng là cái phần phía game room trên lầu là họ xây vô thêm sau này, chứ không phải là nó đi chung với cái nhà ban đầu. Tại vì nếu mà các bạn để ý thấy kỹ á, ở trên video là sẽ dễ thấy nhất. Các bạn thấy nè, cái gạch ở phía dưới đây là màu khác. Mặc dù là khi mà họ làm cái phần trên lầu họ cũng chọn cái loại gạch gần giống như vậy rồi, nhưng mà nhìn kỹ thì các bạn thấy là cái tông màu của hai cái gạch nó vẫn khác nhau. Đó, ở trên đây là màu nó vàng đều nè, nó có hơi thiên màu đỏ một tí. Ở dưới đây á, thì là nó vàng trắng hơn, nó có tông màu trắng hơn, và những cái đỏ, màu đỏ, gạch đỏ của nó thì nó lại đỏ đậm hơn. Cho nên các bạn nhìn nè, đó, hai cái màu khác nhau hoàn toàn. Cho nên mình chắc chắn là cái phần game room phía trên lầu, nhà này họ chủ nhà họ bỏ tiền ra họ xây lại mới hoàn toàn cái phần phía trên. Hàng rào bên đây họ làm cũng là hàng rào 8 feet. Ở đây họ còn làm một cái chỗ trồng cây nữa, mà còn gắn luôn cả cái đồ tưới tự động nữa. Đây là một cái xích đu rất là dễ thương, và có thêm một cái nhà để mà để những cái dụng cụ cắt cỏ hoặc là chăm sóc vườn tược. Nhà kho này còn rất là tốt. Ở dưới đó có một số chỗ hơi bị thấm nước, nhưng mà mình nhìn chung mình thấy là cái nhà kho này còn rất là tốt. Bây giờ mình vòng lại vô trong để mình đi coi những cái phòng ngủ mé bên kia của nhà trước khi mà mình đi ra sân sau mình
tham quan cái hồ bơi. Rồi quay trở lại đây là phòng bếp, thì thông phòng khách bên đó là những cái phòng ngủ còn lại. Bây giờ mình đi qua coi những cái phòng ngủ còn lại trước khi mình đi lên lầu và ra đằng sau coi tham quan hồ bơi ha. Bên đây thì họ cũng đóng thêm một số những cái cabinet mà âm tường nè để thêm đồ. Chỗ này là cái đường đi lên trên attic. Chút xíu nữa mình đi mở lên coi attic ở trên coi nó như thế nào. Bên tay phải của mình ở đây là một cái phòng ngủ nhỏ. Phòng ngủ nhỏ này cái size cũng khá là rộng, rộng hơn những cái phòng ngủ nhỏ thông thường. Dù trần nó hơi thấp nhưng mà có điều là cái size nó rộng. Ở đây họ vẫn sử dụng thảm nhưng mà mình nghĩ đây là thảm mới, họ mới thay nè. Vô đây còn nghe mùi thảm mới. Closet ở đây. Đối diện bên đây hình như cũng là một cái closet khác. Yeah, chỗ này là chỗ máng áo khoác để mà mình đi ở ngoài giờ mình máng áo khoác trong đây. Rất là nhiều storage, nhiều chỗ để đồ. Bên đây là cái phòng ngủ nhỏ thứ hai. Phòng ngủ nhỏ thứ hai này cái size cũng rộng hơn là những cái phòng ngủ nhỏ bình thường. Rất là nhiều ánh sáng tự nhiên. Ở đây có 2 cửa sổ, ở đây có thêm một cái cửa sổ lớn nữa. Cho nên phòng này rất là sáng, mình chưa có bật đèn luôn. Và có tới 2 cái closet để mình mở coi coi. Ở đây là một cái closet nè. Bên kia cho nên là 2 cái cửa vô chung một cái closet. Họ làm cái kệ để đồ này cũng rất là chu đáo, rất là tinh tế. Dòng xuống đây, bên tay phải của mình là phòng tắm dành cho 2 cái phòng ngủ nhỏ ở đây. Phòng tắm này thì họ cũng remodel lại hết rồi. Phần cabinet mình nghĩ là giống với cái cabinet ở phía ngoài bếp. Họ sử dụng cái loại cũng giống như vậy. Cái tay nắm cũng tương tự nhưng mà mình nghĩ là trong đây họ sơn lại cái màu xanh. Tại vì họ mới sơn lại. Tại vì các bạn nhìn nè, cái này họ sơn lại, họ sơn luôn cả cái hardware ở đây. Chứ bình thường cái hardware nó làm gì có màu xanh đó. Hardware thường là nó sẽ bằng kim loại bình thường thôi. Cho nên là cái này họ mới sơn lại nè để nhìn cho nó đẹp hơn. Phần sink rửa mặt là cũng còn khá là mới, cái đá còn rất là đẹp. Ở đây á, chỉ có một cái mình thấy không có tiện lắm. Mặc dù là họ làm lại cái frameless glass cho cái phòng tắm nhưng mà họ lại không có bỏ cái bồn tắm ở dưới đây. Theo mình nghĩ hay hơn nếu đã làm cái phần kiến như vậy rồi, nhìn nó rất là hiện đại thì mình nên làm cái chỗ này là thành phòng tắm đứng luôn. Mình bỏ luôn cái bồn thì nó sẽ hay hơn nhiều. Nhưng mà mình không biết tại sao họ vẫn giữ lại như vậy. Họ lót gạch là họ lót luôn từ phía dưới lên tới trần luôn. Và họ upgrade luôn cả những cái đèn reset ở trên trần. Nhưng mà chỉ có riêng một cái là cái bồn tắm ở đây họ vẫn giữ lại. Đây là bồn vệ sinh. Thì bồn vệ sinh ở đây mình thấy họ cũng sử dụng là loại tốt, là loại Kohler. Họ còn làm cái đèn ở dưới cabinet nữa. Và cái kiến cũng vậy. Cái kiến này họ cũng là mua lại kiến tốt nè. Bấm đây là nó sẽ sáng đèn nè. Đó. Nhà này chủ nhà họ rất là chịu chi. Chỉ có điều là do là cái nhà này cái khung nó đã cũ rồi. Cái nhà khung năm 1975. Cho dù là họ có sửa như thế nào đi nữa thì cái khung họ cũng không có thể nào mà sửa đẹp như cái hiện đại bây giờ được. Có một số những nhà xây năm 75 thì nó làm cái dạng open với lại cái ceiling nó cao nên là khi mà người ta remodel lại nhìn nó sẽ hiện đại hơn. Còn nhà này á, chủ nhà mặc dù là họ bỏ rất là nhiều tiền nhưng mà có điều là cái khung nó như vậy từ xưa giờ rồi nên họ không thể nào sửa được. Ở đây là mình nghĩ là phòng master nè. Phòng master ở đây. Phòng master họ có gắn 2 cái đèn ở hướng đó, 2 cái đèn ngủ ở hướng đó, nghĩa là cái giường họ để cái đầu ở bên đó và cái chân ở hướng này. Ở đây là chỗ gắn tivi. Nếu mà các bạn nhìn kỹ trên tường thấy là cái setup nó vẫn còn như cũ nè. Ở đây họ có những cái dấu mà họ patch lại hồi xưa là họ gắn cái tivi lên tường ở chỗ này. Phòng ngủ chính thì được một cái là sàn gỗ giống như là phía ngoài ở phần còn lại của nhà, cho nên là nhìn còn rất là tốt.
Mình rất là thích phòng ngủ mà không có thảm, tại vì gỗ nó ấm hơn và nó cũng chất lượng hơn là cái thảm. Thảm ở trong phòng á, nó bụi, nó dơ rất là khó mà vệ sinh. Ở đây là phòng closet của ngủ chính. Cái closet này thì nó hơi nhỏ nhưng mà mình nghĩ là do phòng này họ chia ra làm hai bên. Closet này là của một người chồng và closet bên kia là của vợ. Ở đây có thêm một không gian closet nữa, thì hai cái closet nó nằm riêng hai bên. Nhà này năm 75 ở Plano, cho nên là cái bảng điện nó cũng để nằm ở trong nhà. Và cái bảng điện này mình nghĩ là người ta đã upgrade cái bảng điện đời mới rồi. Yeah, họ đã upgrade cái bảng điện này là bảng điện mới rồi. Bảng điện 200 nè. Họ label rất là kỹ. Mình chỉ không thích một cái là nếu mà cái bảng điện nó nằm đây á, bây giờ nhiều người chạy xe điện, cần làm thêm cái chỗ sạc cho xe ngoài gara thì nó sẽ rất là phiền, tại vì mình phải đi dây tuốt từ trong đây đi ra gara, cái tiền dây không là biết bao nhiêu tiền. Vòng qua bên đây là phòng tắm của phòng ngủ chính. Phòng tắm của phòng ngủ chính tương tự thôi, phòng tắm của phòng ngủ chính họ cũng đã remodel lại hết rồi. Cái phần sink rửa mặt ở đây mình nghĩ là họ mua, họ làm lại cái này, nó giống như là đồ của IKEA. Nhìn nó cũng rất là hợp so với lại cái phòng tắm này, nhưng mà có điều là nhìn nó chất lượng nó không có cao bằng cái phòng tắm nhỏ bên kia. Ở bên đây thì được một cái là họ đã remodel cái phần phòng tắm đứng lại rồi, họ lót gạch từ dưới sàn lên trên trần và họ thay luôn, họ không có để bồn tắm mà họ làm cái phòng tắm đứng không thôi. Nhìn cũng còn rất là sạch sẽ. Nhà này là mình nghĩ chủ nhà là người già nè, cho nên trong phòng tắm họ gắn thêm những cái thanh vịn đó để mà hỗ trợ cho những cái người lớn tuổi khi mà đi ra đi vô. Ở đây thì là cái phần bồn cầu họ cũng sử dụng là loại của Kohler, cũng là loại tốt luôn. Nhưng mà thật sự là khi mà vô nhà này mình coi phòng ngủ chính, coi phòng tắm của phòng ngủ chính thì mình cảm thấy là nó hơi thất vọng một tí so với cái phần còn lại của căn nhà. Bây giờ mình sẽ đi lên trên lầu để mình coi cái phòng game room trên lầu trước khi mà mình đi ra ngoài sân ha. Quên, để mình coi ở đây chắc là chỗ nào để máy lạnh nè. Ồ, chỗ này là chỗ để máy lạnh hồi xưa nhưng mà sau này người ta đã thay lại rồi. Người ta remodel lại xong rồi người ta bỏ luôn cái máy lạnh, có thể người ta đem cái máy lạnh hẳn lên trên attic luôn. Chỗ này thì là họ để cái máy nước nóng, nhưng mà máy nước nóng là cái tankless, đang set ở nhiệt độ là 120 độ nè. Máy nước nóng này xài ga. Nhà này chủ nhà họ mướn những cái người contractor làm rất là kỹ, sạch đẹp ghê. Sẵn tiện ngay đây mình đi lên trên attic coi thử luôn. Cái attic thì hơi tối mà cái chỗ bật đèn trên attic thì nó lại nằm ở đây. Và kéo cọng dây này để mở cái đèn vàng bên đó. Xong rồi phải kéo cái cọng dây này để mở cái đèn trắng này. Cho nên là nãy mình lên là nó hơi phiền. Đó, ở đây các bạn thấy là lên đây các bạn có thể thấy là cái phần máy lạnh họ dời từ ở dưới, họ dời lên trên đây. Và cái máy lạnh này là rất là to so với cái nhà này. Như các bạn thấy là họ dùng cái loại Carrier nè, là loại rất là mắc tiền. Máy lạnh này là từ năm 2007 rồi, nhưng mà nhìn rất là mới. Mình thấy là cái khung của nhà này, ở trên đây có một số những cái dấu. Đây nè, nếu các bạn nhìn kỹ nè. Ở đây có những cái dấu mà hồi trước mình nghĩ là có thể là một là bị cháy hoặc là do cái hơi của cái ống hít này. Cái hơi hít này nó hư, nó hở, nó ra đây nó làm cho cái gỗ chỗ này nó hơi đen nè. Giờ có một số chỗ bị thấm nước ở đây nè. Nhưng mà mình nghĩ là cái này là do hồi xưa thôi. Bây giờ họ đã sửa lại hết rồi. Nhìn cái khung gỗ của nhà này thấy cũng rất là tốt. Ở đây họ làm rất là kỹ nè. Các bạn có thể thấy họ lót gỗ xung quanh đây hết. Ồ, nhà này tới 2 máy lạnh lận. Bên đây một cái. Rồi bên đây một cái nữa. Wow, họ làm 2 cái máy lạnh luôn. Phần cách nhiệt á, thì mình thấy là ở đây vẫn còn là cái loại cách nhiệt cũ.
Cái bông màu hồng này là những cái loại cách nhiệt màu cũ nhưng mà nhìn nó vẫn còn khá là ok. Wow, trên đây nóng quá. Ngoài trời 100 độ thì ở trên Arctic nó phải 120 độ. Mình mới đi lên tí xíu thôi mà mình đã đổ mồ hôi hột hết rồi. Bây giờ mình đi vòng lên trên lầu để mình coi cái phòng trên đây trước. Như nãy mình nói đó là cái phần phòng ở trên đây là chủ nhà họ xây lại sau này. Hoàn toàn là nó không có dính tới cái plan nhà cũ. Mà cái này là mới hoàn toàn. Họ xây sau này cái phần gạch phía ngoài mới. Phía trong đây là hoàn toàn là mới. Để mà xây thêm cái phần này ở trên đây á, sẽ tốn rất là nhiều tiền. Mà như mình thấy chủ nhà này họ rất là chịu chi nha. Ở đây các bạn thấy là phần gỗ trên đây nè, họ cũng xài là cái gỗ tương tự giống như cái gỗ sàn ở dưới nhà. Là gỗ thiệt luôn. Mà nhìn còn rất là đẹp nè. Ở đây họ làm một cái quầy bar. Đó, phòng trên đây rất là rộng. Họ gắn dàn loa ở trên trần để mà họ enjoy. Và trên đây có một cái phòng vệ sinh. Không, trên đây không phải phòng vệ sinh mà là một cái phòng tắm full luôn. Ở đây là cái phòng tắm đứng nè. Wow. Công nhận chủ nhà này họ chịu chi thật. Phòng này mình nghĩ là nếu mà kéo màn ra hết thì ánh sáng tự nhiên vô cũng rất là nhiều. Do là họ đang đóng cái màn lại thôi. Và chỗ này, nếu mà lúc nãy mình đứng từ dưới mình nhìn lên, mình thấy là ở đây họ có làm thêm một cái balcony. Cái cửa đường mở ra bên đây. Họ làm thêm một cái balcony. Đó, để mà đứng từ trên đây, nhìn xuống phía dưới. Các bạn thấy cái hồ bơi ở dưới rất là đẹp. Nãy mình chưa có đi ra ngoài nhưng mà các bạn nhìn trên đây các bạn sẽ thấy nè. Và cái hồ bơi rất là đẹp nè. Hồ bơi nước trong sạch. Và xung quanh hồ bơi họ lót gạch nha, chứ không phải họ đổ xi măng. Họ lót gạch, để cái thành hồ bơi thì họ lót đá. Đằng kia á, thì họ có làm thêm một cái gazebo, giống như là một cái nhà, cái mái đình để mà ngồi chơi, ăn uống. Cái nhà đó mình nghĩ cũng là cũ lắm rồi đó. Tại vì nếu mà nhìn kỹ ở phía đó thì mình thấy là một số những cái thanh gỗ phía trên cái mái nó đã bong tróc ra hết rồi. Chỗ đó đó. Nhưng mà phía dưới, những cái cây thanh phía dưới thì vẫn ok. Cho nên là nếu mà mình mua về thì mình nên thay cái phần mái đó. Nhìn qua đây nè, chỗ này các bạn có thể thấy rõ nè. Đó, nãy mình nói đó, cái clip co đó. Ở đây là nó có một cái lưới nè để mà chặn rác nè. Đó, rác nó bị chặn lại ngay đó. Thì cái phần máng xối nó sẽ được giữ kỹ hơn. Nhưng mà có một cái mình thấy cũng hơi bất tiện là lâu ngày á, mưa gió xuống cái mái này nó là bằng giống nhựa đường thì nó có những cái hộp li ti nó sẽ tróc ra. Đó, các bạn thấy là nó đang tróc ra và nó dồn lại ở trên cái máng xối ở đây. Cho nên nếu mà mình muốn dọn cái đó thì mình phải mở cái lưới ra mình mới dọn được. Cái lưới nó chỉ có thể cản được những cái như là lá cây, cành cây nhỏ đồ này kia thôi. Hoặc là mấy cái hộp đồ này kia thôi. Còn lại những cái hạt li ti mà từ cái mái nhà nó rớt ra thì nó sẽ không có cản được mà nó sẽ dồn lại trong cái máng xối ở đây. Dọc ở đây các bạn sẽ thấy nè. Wow. Nhà này chủ nhà công nhận họ bỏ tiền ra ghê thiệt. Mình nghĩ là họ remodel nhà này ít nhất cũng phải cả trăm mấy chục ngàn chứ không rẻ hơn. Tại vì xây cái phần phòng ở trên đây thôi là đã phải mướn người kỹ sư vẽ, thợ xây rồi này kia phải xin phép của CD rất là khó. Rồi họ bỏ luôn cả cái phần máy lạnh ở dưới. Theo cái thiết kế cũ của nhà là cái máy lạnh nó nằm ngay cái hộc ở dưới kế bên phòng ngủ chính. Thì họ bỏ luôn cái phần đó mà họ làm luôn lại cái máy lạnh ở trên lầu. Mà họ làm luôn cả hai cái máy lạnh luôn. Thì mình nghĩ là do họ xây thêm cái không gian ở trên đây. Cho nên một cái máy lạnh không thể nào mà nó làm mát hết cho nguyên cái không gian 3.000 square feet này. Cho nên họ phải gắn thêm một cái máy lạnh khác nữa. Và họ làm luôn cả cái phần Arctic lại. Cho nên nhà này mình nghĩ khi mà họ remodel lại, họ làm lại cái phần trên đây là rất tốn rất là nhiều tiền. Mà họ xài toàn là những cái đồ mà chất lượng không à. Họ không phải là xài đồ thường đâu nha. Những cái đồ mà họ dự sử dụng để xây nhà này là toàn là đồ chất lượng không. Cầm qua bên đây thì có thêm một cái không gian để mà dùng làm closet.
Như vậy á, các bạn có thể sử dụng nguyên một cái không gian này gần giống như là một cái apartment. Mình có giống như một cái studio vậy, tại vì nó không có ngăn phòng ra. Thì các bạn có một cái không gian rất là lớn để mà để giường ngủ được. Rồi ở đây có một cái quầy bar thì mình có thể sử dụng chuyển đổi, mình có thể để một cái bếp đây làm bếp nấu ăn cũng được. Ở đây có thể sử dụng làm phòng chơi cũng được. Mục đích ban đầu mình nghĩ là khi mà họ xây cái này để làm phòng chơi trên đây, phòng game room trên đây. Nhưng mà những cái gia đình nào mà họ cần không gian nhiều, họ cần sự riêng tư thì có thể sử dụng nguyên một cái không gian trên lầu này làm một cái phần studio để mà một cái gia đình nhỏ có thể ở được trên đây luôn. Giờ mình đi xuống dưới, mình đi ra đằng sau vườn để mình coi kỹ cái hồ bơi. Như các bạn thấy là chủ nhà này họ rất là chịu chi, cho nên là cái phần gỗ ốp xung quanh nhà nè còn rất là mới. Ở dưới đây họ lót gạch, cái gạch lót này rất là mắc tiền. Thứ nhất là cái gạch nó mắc tiền, thứ hai là cái phần tiền công của thợ làm họ cũng phải làm kỹ, chứ nếu không là chừng một thời gian ngắn là nó sẽ bị sụt xịt bong tróc ra. Hồ bơi họ làm rất là đẹp. Nước nó đang động quá nên mình không thấy rõ, mình nhìn cái cầu thang ở đây thì mình thấy là cái line của cái hồ bơi nó vẫn còn tốt, không có vẻ là bị bong tróc ra gì hết. Bây giờ mình đi thử vòng xung quanh nhà để coi phía sau có bị nứt tường gì hay không nha. Coi dấu hiệu coi nhà có bị vấn đề về móng gì nặng không. Nãy giờ mình đi bên kia thì mình thấy phần gara họ có đào xuống đây họ sửa cái móng phía bên đó. Nhưng mà còn ở đây thì mình không biết. Ồ, bên đây lại có thêm một cái nhà kho nữa. Wow. Chủ nhà này họ chịu chi quá. Phần hồ bơi nè. Hồ bơi là còn rất là mới. Cái phần máy bơm, phần máy lọc còn rất là mới. Cái máy lạnh là siêu to luôn. Mà họ làm rất là tươm tất, các bạn thấy là cái đường đi, đường ống và mấy cái hộp điện là họ làm rất là tươm tất. Những cái người contractor họ làm rất là kỹ. Đây là cái máy lạnh thứ nhất nè, cái máy lạnh thứ hai bên kia. Mình đang đi coi thử coi là nhà này nó có bị nứt tường ở chỗ nào hay không. Đi tới đây thì mình vẫn chưa thấy là nhà bị nứt tường chỗ nào hết. Nhà làm rất là kỹ. Không gian sân cũng rất là rộng, các bạn thấy nè, ở bên đó cái phần hồ bơi nó chiếm hết nửa cái sân rồi, nhưng mà bên đây vẫn có thêm một cái bãi cỏ lớn nè. Và họ trồng hai cái cây cũng khá là xa nhà để mà lấy bóng mát cho cái khu vực sân sau. Đó, như các bạn thấy là bây giờ đang là buổi chiều, nhưng mà do là cái nhà này nó có cái tầng 2 cái phần game room phía sau lên đó, nên là nó che nắng hết, gần như là hết cho cái hồ bơi luôn. Và hồ bơi rất là đẹp, rất là chill. Nè, ở đây cũng vậy nè, các bạn thấy nè. Ở đây nè, có dấu là họ đã cắt ra, họ sửa cái móng nhà rồi nè. Nhưng mà nãy giờ mình đi thì mình lại không thấy cái chỗ nứt nào hết. Cũng lạ. Về phần ngoại thất của nhà này thì mình cho nhà này là 10 điểm. Các bạn thấy là chỉ có một cái điểm trừ duy nhất mình không thích là do cái phần gạch của nhà này cái màu nó hơi cũ thôi. Phần còn lại thì phía trước nhà các bạn thấy rất là cân đối. Landscape làm rất là đẹp. Cỏ họ cắt tỉa rất là kỹ. Cây cối thì họ trồng cũng khá là xa nhà. Và lấy được cái bóng mát, mặc dù là lấy được bóng mát cho nhà nhưng mà không có bị ảnh hưởng nhiều đến cái móng nhà. Thêm nữa, phần hàng rào bao bọc xung quanh nhà các bạn thấy là đang là làm hàng rào 8 feet hết. Đồng thời là hàng rào nó còn rất là thẳng nè. Và ở đây các bạn thấy gỗ nó còn rất là mới. Bên hông nhà họ bọc thêm cái phần hàng rào bên đây để mà lấy thêm cái phần riêng tư bên đây, họ làm bên đây thành một cái sân riêng nữa. Và có thêm cả chỗ trồng cây và có thêm luôn cả cái phần chứa đồ. Phía sau nhà thì càng không có gì để chê. Các bạn thấy là dưới đây họ làm cái gạch lát rất là đẹp. Hồ bơi thì quá đẹp, rất là relax. Ngoài kia thì còn có thêm một cái máy đình để mà ngồi chơi. Tương tự bên kia, đây hàng rào cũng là hàng rào 8 feet. Nhìn góc nào ra thì thấy cái sân sau cũng đẹp hết. Ở bên đây các bạn thấy đứng ở đây, cây cối phía sau nhiều, che gần hết cái phần sân phía sau. Chỉ có một chút xíu chỗ đó là nắng chiều thôi. Còn lại ở đây là cây cối nó che hết. Hàng rào bên đây thẳng thớm,
Rồi bên đây lại còn có thêm một cái nhà kho riêng nữa, cho nên là ngoại thất của nhà này là không có gì để chê. Về phần nội thất của nhà thì đây là cái mục mà mình thấy khó cho điểm nhất trong cái nhà này. Bây giờ mình nói về cái vấn đề ưu điểm trước đi ha. Ưu điểm thứ nhất của nhà này là mình thấy nè, sàn gỗ phía trên các bạn thấy là sàn gỗ loại tốt không? Những cái đồ vật dụng sử dụng trong cái nhà này đều là những cái đồ chất lượng tốt. Chủ nhà này họ bỏ tiền ra họ làm cho cái nội thất của nhà rất là nhiều tiền. Không phải chỉ có vài chục ngàn đâu mà lên tới tiền trăm ngàn chứ không ít hơn. Chỉ có điều vấn đề là nhà này xây năm 1975 cho nên là cái thiết kế không gian của nhà này nó có nhiều cái khó để mà sửa được, mặc dù là người ta bỏ tiền ra rất là nhiều. Chẳng hạn như là không gian phòng bếp ở đây nó quá là nhỏ so với cái diện tích nhà 3.000 square feet. Họ tận dụng họ xây thêm cái phần không gian trên lầu cho nên là chỗ này nó có những cái ít gặp ở những cái nhà khác. Ví dụ như là cái chỗ này là nó bị chiếm không gian của cái phòng ngủ ở đây, hoặc là cái phần phòng đặt đồ đây họ lại tận dụng thêm làm cái phần half bath cho cái tầng dưới ở đây. Một điểm trừ khó mà khắc phục của nhà này là cái trần nhà của tầng 1. Trần nhà tầng 1 ở đây là chỉ có 8 feet thôi. Đây là cái thiết kế của nhà năm 1975 hồi xưa cho nên là không thể nào mà khắc phục được vấn đề này. Với hơn nữa là cái phần phòng tắm của phòng ngủ chính. Phần phòng tắm của phòng ngủ chính này mặc dù là họ cũng đã upgrade rất là nhiều, họ cũng sử dụng những cái đồ vật liệu khá là tốt. Nhưng mà nhìn chung, những người mà họ bỏ khoảng 600.000 vô để mà họ mua một cái nhà thì cái phần phòng tắm chính này nó sẽ cảm thấy rất là kém hơn so với những không gian chỗ khác. Ngay cả hai cái phòng closet của phòng ngủ chính cũng vậy, nó cũng nhỏ hơn so với là những cái chỗ rẻ tiền hơn. Bù lại thì cái không gian phòng tắm nhỏ dành cho hai cái phòng ngủ nhỏ khúc bên đây thì lại làm rất là đẹp, họ làm rất là kỹ, cái vật liệu họ làm khá kỹ và tay nghề của thợ họ làm cũng đẹp nữa. Họ lót gạch từ trên dưới đây, từ dưới sàn lên trên trần. Ở đây họ làm sơn cabinet lại nhìn rất là hiện đại, họ còn làm thêm đèn ở dưới nữa. Chưa kể những cái upgrade mà mọi người ít khi để ý, đó là cái tankless water heater này là họ lắp ở đây, và cái phần máy lạnh hồi xưa là nó nằm ở chỗ này thì họ dời hẳn lên trên attic luôn, và họ gắn thêm một cái hệ thống máy lạnh mới để cho cái không gian phòng game room ở trên lầu. Giờ các bạn có thể thấy nè, nhà này cabinet rất là nhiều từ trong ra ngoài. Các bạn thấy ở đây dọc ngay chỗ cái đường hành lang là đã có một dãy cabinet rồi. Chỗ phòng ăn dành cho khách lại có thêm một dãy cabinet ở đây nữa. Đó, cabinet ở trong phòng giặt đồ và cabinet xung quanh ở ngoài phòng gara. Thêm nữa là cái không gian phòng game room ở trên lầu thì không có gì để mà chê. Cái này là cái mà đáng giá nhất trong cái nhà này. Mình nghĩ là đáng giá nhất trong nhà này. Phần ở đây là họ xây thêm hoàn toàn mới. Họ xài những cái vật liệu rất là tốt. Họ làm cái quầy bar ở đây, họ có đường nước lên đây. Họ có cả phòng tắm riêng ở đây. Không phải là phòng vệ sinh không mà còn phòng tắm nữa. Phòng tắm riêng, hoàn toàn riêng ở đây. Họ có thêm một cái phần closet ở đây. Cho nên mình mới nói là nhà này về cái phần nội thất mình thấy khá là khó chấm điểm. Một mặt là mình rất là thích những cái mình mới vừa nói, là những cái chủ nhà họ bỏ tiền ra không biết bao nhiêu mà nói để mà họ upgrade cái nhà của họ. Nhưng mà mặt kia thì có một số cái mặc dù là họ đã cố gắng rồi nhưng mà không thể nào sửa được. Đó là do cái thiết kế không gian thời xưa của nhà này nó không có khả thi để mà sửa. Nên mình nghĩ là nhà này nếu mà chủ nhà nào họ thích cái thiết kế không gian này, họ thích những cái đồ chất lượng cao, họ thích cái phần phòng game room ở trên lầu này, cái phòng này có thể sử dụng nhiều mục đích khác nhau thì họ bỏ tiền ra mua. Giá 600.000 mình thấy cũng rất là đáng. Theo mình thì mình nằm ở cái mức là giữa giữa. Mình rất là thích cái phần chăm sóc nhà của chủ nhà này, nhưng mà về phần không gian ở dưới thì mình lại thấy là nó hơi bất tiện một tí. Cho nên mình cho điểm nội thất của nhà này là 8 điểm. Về phần vị trí của nhà này thì không có gì phải chê. Khu vực 75075 mình đã đi coi nhiều lần rồi, mình đã đánh giá cho các bạn nhiều lần lắm rồi. Đặc biệt là khu vực chỗ này, các bạn thấy là hàng xóm ở đây nè. Đó, đường xá rất là rộng nè. Đường thì thẳng thớm, gần sát bên đây là có khu trường học khá là nổi tiếng của khu vực Plano. Ở đây đi ra những cái khu vực khác giống như là George Bush nè, Frisco nè, H-Mart nè, những cái chợ xung quanh đây, H-E-B hay là đi 75, 635. Nói chung là chỗ này các bạn đi đâu cũng tiện. Và đặc biệt là nó rất là yên tĩnh. Từ đây chạy ra những cái cung đường lớn nó khoảng chừng 5-7 phút thôi. Nhưng mà ở đây các bạn hoàn toàn không nghe những cái tiếng xe ngoài đổ đường lớn. Cho nên vị trí chỗ này là 10 điểm, không có gì phải bàn. Về mặt giá trị của listing này thì hiện tại listing này đang list ở giá là 675.000. Mới vừa xuống giá là từ giá ban đầu là 699.000. Với cái square feet là 3.550 square feet.
4 phòng ngủ, 3 phòng tắm rưỡi, chưa có tính cái phần game room ở trên lầu. Tính ra là khoảng chừng 221 đồng một square feet, cũng không là đắt so với cái khu vực Plano ở đây. Nhưng mà có điều á, theo mình nghĩ nếu mà đứng về phía góc độ của người mua và cái tâm lý người mua khi mà họ đi vô họ coi nhà này đó, họ sẽ cảm thấy không có hài lòng lắm, không có được ấn tượng lắm khi mà họ coi hai cái không gian chính, đó là phòng bếp và phòng ngủ chính. Mặc dù là cái phòng game room ở trên lầu rất là ấn tượng, nhưng mà họ đi coi nhà họ sẽ để ý hai cái vấn đề đầu tiên: phòng bếp và phòng ngủ chính. Thì hai cái không gian đó nó quá là không có hợp so với cái mức giá này. Những cái người mà họ mua nhà nằm ở tầm giá 600 mấy 700 ngàn này thì họ sẽ kỳ vọng nhiều hơn ở hai cái không gian chỗ đó. Cho nên theo mình nghĩ giá trị của listing này, mặc dù 221 đồng nó cũng khá là ok so với cái khu vực Plano, nhưng mà nhà này mình nghĩ là nếu mà xuống thêm một chút nữa thì sẽ hấp dẫn người mua hơn. Mình xong cái buổi show nhà ngày hôm nay rồi, thì hẹn gặp lại mọi người ở cái buổi show nhà lần sau nha.